Đà của giá trong trading, khi năng lượng thị trường chuyển hóa thành dòng chảy cảm xúc. Đà, nhịp thở của thị trường. Thị trường luôn chảy, giá luôn dao động, nến luôn thay đổi. Trong sự hỗn loạn vô định đó, vẫn có một quy luật vô hình mà trader nhạy bén có thể cảm nhận được. Đà. Đà giá, trong nghĩa đơn thuần, là sự duy trì động lực theo hướng của giá. Khi giá bắt đầu di chuyển, nó có xu hướng tiếp tục trong hướng đó cho đến khi một lực cản khác đặt dấu chấm. Nhưng đà không chỉ đơn thuần là vấn đề vật lý hay logic định lượng. Trong trading, đà chính là nhịp thở, là cách thị trường bộc lộ sự sống nội tâm, là dòng cảm xúc đang luôn chảy trong lòng đám đông. Trader giàu kinh nghiệm không giao dịch theo tín hiệu ngẫu nhiên. Họ giao dịch theo cách giá đang chảy, hay nói cách khác, họ lắng nghe đà. Một trader như nghệ sĩ, với mỗi cây nến là một nốt nhạc, với mỗi dòng giá là một dàn nhạc. Họ tìm ra nhịp điệu, tìm ra cao trào, tìm ra khoảnh khắc trở lặng. Đà là mờ, nhưng khi cảm được, trader sẽ biết khi nào nên đi cùng thị trường, khi nào nên dừng lại, khi nào nên chờ. Và hành trình chúng ta chuẩn bị bước vào ngay sau đây mở ra một cánh cửa nhìn mới về thị trường, thấu cảm đà giá để trading không còn là trò chơi của số mà trở thành nghệ thuật của sự nhạy bén, chân thành và hiểu biết. Đà giá, nhịp điệu của tâm lý đám đông. Giá không tự di chuyển. Đằng sau mỗi cú tăng hay giảm đều có một lực thúc đẩy, và lực đó mang tên cảm xúc đám đông. Một đợt tăng mạnh không đơn thuần là vì bên mua mạnh hơn. Đó là vì hàng nghìn, thậm chí hàng triệu trader cùng một lúc có chung niềm tin rằng giá sẽ tăng. Họ mua, họ đặt cược, họ kỳ vọng, và chính niềm tin đó thổi vào giá một động lực. Đà tăng chính là phản ánh trực tiếp của sự đồng thuận cảm xúc đó. Càng nhiều người tin, giá càng tăng lại càng nhiều người tin. Và thế là đà hình thành, một chuỗi tăng trưởng được nuôi dưỡng bởi tâm lý. Ngược lại, khi đà giảm xuất hiện, đó là lúc nỗi sợ lan truyền. Một vài người bán tháo, những người khác hoảng loạn chạy theo. Đà giảm lúc này không còn là kỹ thuật, mà là hiện thân sống động của nỗi hoảng sợ đang lan rộng. Trader chuyên nghiệp nhìn thấy điều đó không chỉ qua biểu đồ, mà qua cách mà giá di chuyển, như thể thị trường đang gào thét trong hoảng loạn. Có những thời điểm giá đứng yên, lưỡng lự. Đó là khi tâm lý đám đông mâu thuẫn, khi kỳ vọng không rõ ràng. Những nến doji, những biên độ hẹp, tất cả đều là dấu hiệu của một thị trường đang tự hỏi chính mình. Đà lúc đó yếu, lỏng lẻo, dễ gãy và không thể tin cậy. Đà không chỉ là lực mà là nhịp điệu tâm lý. Một trader giỏi không chỉ đọc biểu đồ, họ đọc được trạng thái tâm trí của thị trường thông qua cách giá di chuyển. Và đó là khởi đầu của một nghệ thuật sâu sắc hơn. Cảm nhận đà như cảm nhận cảm xúc của một sinh thể sống, tên gọi là thị trường. Cảm nhận đà, ngôn ngữ không lời của nến. Nếu bạn quan sát thị trường đủ lâu, bạn sẽ nhận ra có những lúc giá không cần lý do để tăng hay giảm, nó chỉ cần đà. Đó là lúc thị trường đang nói bằng ngôn ngữ của dòng chảy, không bằng lý trí. Và cây nến chính là chữ cái trong thứ ngôn ngữ ấy. Một chuỗi nến thân dài, đi cùng hướng, với lực rõ ràng, đó là thị trường đang nói, tôi đang rất chắc chắn. Ngược lại, những cây nến nhỏ, đuôi dài, lung lay, thị trường thì thầm, tôi đang nghi ngờ, tôi không biết. Khi bạn tập quan sát đà không qua indicator mà qua chính hình dáng, hành vi của nến, bạn bắt đầu thấu cảm. Bạn không còn phân tích mà bạn đang lắng nghe. Đà khi đó không còn là tín hiệu, nó là tiếng nói. Và giống như âm nhạc, bạn cảm nhận bằng trực giác, bằng tâm hồn. Một chuỗi tăng giá không phải lúc nào cũng có nghĩa là đà mạnh. Nếu các nến ngày càng yếu đi, lực ngày càng cạn, đó là lúc đà đang suy yếu. Ngược lại, giá có thể sideways, nhưng nếu xuất hiện một loạt nến dồn lực, thì có thể đà đang âm thầm tích tụ, chờ bùng nổ. Đà có lúc như tiếng trống dồn dập, liên tục, mạnh mẽ. Có lúc như tiếng nhạc jazz nhẹ nhàng, ngắt quãng, bất ngờ. Và trader giỏi không chơi nhạc bằng máy, họ chơi bằng tai. Họ cảm đà bằng trực giác được tôi luyện từ quan sát và trải nghiệm. Nghệ thuật giao dịch theo đà, hành trình của sự tinh tế. Giao dịch theo đà không phải là rượt đuổi giá, đó là hiểu được khi nào đà là thật, khi nào chỉ là ảo ảnh. Đà thật được nuôi dưỡng bởi sự đồng thuận sâu sắc trong tâm lý thị trường. Nó không đến từ một cú pump, mà từ một quá trình, nơi từng bước giá đều có sự xác nhận từ volume, từ cấu trúc nến, từ phản ứng của các vùng giá trước đó. Ngược lại,
Đà giả thường xuất hiện đột ngột, mạnh mẽ nhưng thiếu bền. Nó giống như một tiếng sấm trong ngày trời quang, gây sốc nhưng không kéo dài. Trader thiếu kinh nghiệm dễ bị cuốn theo những cú nổ giá kiểu này và dính bẫy. Giao dịch theo đà cần, kiên nhẫn, chờ đà hình thành rõ ràng, không vội vàng nhảy vào. Kỷ luật, không rời vị trí giữa dòng nhưng cũng không cố bơi ngược khi đà đã mất. Quan sát, không chỉ nhìn vào giá mà cảm nhận toàn cảnh, tốc độ, sự mượt mà, phản ứng thị trường. Một ví dụ, khi giá break khỏi vùng tích lũy với một cây nến thân dài, volume tăng vọt và tiếp theo là chuỗi nến cùng hướng có lực, đó là dấu hiệu đà thực sự đang được kích hoạt. Nhưng nếu sau break, giá lưỡng lự, nến nhỏ dần, có thể đó là false break. Trader chuyên nghiệp không cần vào đỉnh, không cần bắt đáy. Họ chỉ cần đi được cùng đà trong một phần của dòng chảy. Và chính sự tinh tế trong cách họ cảm nhận đà, chọn điểm vào, quyết định điểm thoát, tạo nên sự khác biệt. Đà của giá, đà của bản thân. Một điều nghịch lý, bạn không thể cảm nhận đà của thị trường nếu chính bạn đang mất đà trong nội tâm. Một trader rối loạn, mất kết nối với bản thân, bị cảm xúc chi phối, sẽ không thể thấy được đà thực sự. Bởi khi đó, đà bên trong họ bị đứt đoạn. Họ không flow. Và khi bạn không ở trong trạng thái flow, bạn không thể hòa vào dòng chảy thị trường. Ngược lại, khi bạn giữ được sự tĩnh tại bên trong, sự nhạy bén trong tâm trí, bạn sẽ nghe được điều thị trường muốn nói. Những thời khắc trading tốt nhất không đến từ phân tích lạnh lùng, mà từ trạng thái đồng điệu giữa bạn và thị trường. Giống như trong võ đạo, ra đòn không chỉ bằng lực cơ bắp mà bằng khí. Trong trading cũng vậy, ra quyết định không chỉ bằng lý trí mà bằng nội lực. Sự luyện tập liên tục, quan sát mỗi ngày, cảm nhận từng nhịp giá, đó là cách bạn xây lại đà nội tâm. Và khi đà bên trong bạn mạnh mẽ, ổn định, bạn sẽ dễ dàng cảm nhận đà bên ngoài, bởi lúc đó bạn và thị trường không còn tách biệt. Lắng nghe đà, điều không có trong sách giáo khoa. Có những thứ trong trading không thể học qua sách. Đà là một trong số đó. Bạn có thể học kỹ thuật xác định trend, bạn có thể học price action, bạn có thể ghi nhớ các mẫu hình Tringhausen Rule. Nhưng nếu bạn không thể cảm được đà, mọi công cụ đều trở nên máy móc. Cảm đà là nghệ thuật của sự hiện diện, là khả năng tĩnh lặng quan sát, là tâm thế không vội vàng, không hoảng loạn, là sự tin tưởng vào cảm xúc đã được tôi luyện. Đà là hơi thở của thị trường. Và người trader chân chính không phải là người kiểm soát thị trường, mà là người biết thở cùng nó. Đôi khi, tất cả những gì bạn cần làm không phải là phân tích nhiều hơn, mà là dừng lại và lắng nghe. Lắng nghe giá, lắng nghe nến, lắng nghe chính mình. Trading không còn là chiến thắng hay thua cuộc, mà là hành trình trở thành một phần của dòng chảy lớn hơn, nơi bạn không chỉ hiểu thị trường, mà hiểu chính mình.